chào các anh chị. Thì lâu nay bạn cũng có nghe về sản phẩm gạch bông làm thủ công hoặc là xi măng thau handmade. Thì nó không biết là nó xuất phát từ đâu, thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu về các anh chị câu chuyện mà gạch bông sẽ xuất phát bắt nguồn từ đâu. Thì cái gạch bông đó là xuất phát không phải từ Việt Nam nha các anh chị, mà là từ Barcelona ở Tây Ban Nha, và sau đó du nhập sang Pháp. Thì hồi xưa Việt Nam là một đất nước thuộc địa của người Pháp, cho nên là người Pháp đưa rất là nhiều tiến bộ khoa học vào Việt Nam, và trong đó có gạch bông. Thì sau nhiều cái công việc, nhiều ngành nghề mà Pháp đưa vào Việt Nam, thì người Pháp đã thấy là cái sản phẩm gạch bông là phù hợp với người Việt Nam, bởi người Việt Nam có đôi bàn tay nhỏ nhắn và có thể thao tác những cái họa tiết rất là nhỏ, và chăm chút từng cái họa tiết đó cũng chỉnh chu hơn. Cho nên là cái nghề gạch bông đã phát triển và ra đời từ Việt Nam như vậy. Nhưng mà sau những cái thời gian mà sản xuất, thì hiện tại gạch bông của Việt Nam, trong đó có Việt Tiles, thì cũng đang là đứng số 1 của thế giới về cái sản lượng. Tôi chỉ nói về cái sản phẩm về cái gạch bông thôi nhé, còn vật liệu xây dựng thì không có bàn ở đây. Bởi vì cái sản lượng của gạch bông là làm hoàn toàn thủ công, và những người thợ mà không phải là quản lý về cảm xúc nữa, mà những người thợ ấy là quản lý là từ những cái cảm xúc và của mỗi nghệ nhân. Và cho nên là khi mà một ngày làm việc mà nếu như những nghệ nhân mà đến công ty và có nỗi buồn gì ở gia đình, thì cái thực hiện thao tác ở trên viên gạch bông nó cũng sẽ không có đẹp và tinh xảo. Cho nên là nhiều nghệ nhân đến việc với nhà máy thì phải là toàn tâm toàn ý và phải chiêu liên với cái sản phẩm thì mới tạo ra một cái viên gạch bông đẹp được. Thì nhân đây tôi cũng xin mời các anh chị nếu có thời gian thì đến nhà máy ở Việt Tiles thì sẽ xem qua một cái công đoạn hoặc là coi một cái quy trình sản xuất, thì cái đủ hiểu là nó sẽ sắc sảo và nó phải cần tỉ mỉ, cần cù như thế nào. Thì với Việt Tiles thì ngoài cái phát triển tiếp nối từ những cái ngành nghề truyền thống của trên thế giới, và hiện tại là cũng là ngành nghề truyền thống ở tại Việt Nam, thì đã cho ra đời rất là nhiều cái mẫu mã. Bởi vì chúng tôi khi mà tiếp xúc với những cái trúc sư, chúng tôi không ngại khó và chúng tôi sẽ đồng hành với các bạn ấy và sẽ cho ra nhiều cái thiết kế. Và bởi vì nếu như chúng ta hài lòng với những gì mà đã có thì chúng ta sẽ không bao giờ phát triển. Cho nên là với một cái tư thế là chúng tôi là đồng hành với kiến trúc sư và sáng tạo nhiều hơn nữa để cho ra đời thế giới này sử dụng nhiều mẫu mã đa dạng và phục vụ cho nhiều đối tượng khách hàng hơn. Đó là cái thông điệp của chúng tôi, và hiện tại là Việt Tiles cũng có hơn 120 màu. Các anh chị có thể chọn lựa những cái hoa văn thiết kế để phù hợp với không gian sống của mình. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe và mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe. Và nếu như thấy những mẫu này đẹp hoặc là muốn trao đổi hơn, sâu hơn về gạch bông, thì các anh chị có thể comment bên dưới để chuyên viên Việt Tiles sẽ tư vấn cho các anh chị chọn những cái mẫu nào phù hợp cho công trình của mình nhé. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Mến chào các anh chị.